Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 76, ngay khi lá cờ được giơ cao, tinh thần của toàn bộ học viên còn lại của Bắc Thư Linh Viện lập tức dâng cao đến cực hạn. Tiếp theo, phân cảnh tiếp nối ngay sau kết thúc của tập trước, Long Ma Cung vẫn đang bao vây tiêu diệt Bắc Thư Linh Viện. Để lấy mạng Mục Trần và đoạt lại Đại Tu Di Ma Trụ, Hắc Long Chí Tôn đã dứt khoát phái Hoàng Long Chí Tôn ra tay. Kẻ này là một nhất phẩm chí tôn, trong khi đó Mục Trần mới chỉ ở thông thiên cảnh, thậm chí còn chưa chạm tới ngưỡng cửa tiểu nam nan của cấp bậc chí tôn. Vì vậy, trận chiến này hoàn toàn là một màn áp đảo một chiều. Thế nhưng, Hoàng Long Chí Tôn lại cực kỳ thích làm màu, đối đầu với một hậu bối mà hắn liên tục buôn lời mỉa mai, chế giễu. Tuy nhiên, trước sức mạnh của kẻ địch, Mục Trần lúc này đã kích hoạt lôi thần thể, đồng thời rút ra cả Đại Tu Di Ma Trụ. Dù vậy, cậu vẫn không phải là đối thủ của Hoàng Long Chí Tôn, thậm chí tên Chí Tôn này chỉ cần dùng một ngón tay đã chặn đứng đòn toàn lực của Mục Trần, lực phản chấn còn khiến cậu bị thương không nhẹ. Cùng lúc đó, Lạc Ly rốt cuộc cũng quay trở về và gia nhập chiến cục và cùng với Mục Trần phối hợp để đánh với Hoàng Long Chí Tôn. Vừa đánh, Tâm Mục cũng vừa truyền âm cho Lạc Ly, cậu ấy khẳng định Hoàng Long Chí Tôn đang quá kiêu ngạo, thì đây chính là phán đoán chiến thuật cực kỳ nhạy bén của cậu. Hoàng Long Chí Tôn là một nhất phẩm chí tôn, việc hắn ra tay đàn áp một tu vi thông thiên cảnh như Mục Trần trước mặt bao người vốn đã là hành vi tự hạ thấp thân phận. Vì thể diện và lòng tự tôn của một cường giả, hắn tuyệt đối không đời nào vừa vào trận đã tung ngay tuyệt chiêu át chủ bài mà sẽ luôn giữ thái độ khinh địch. Do đó, Mục Trần và Lạc Ly phải chớp lấy chính khoảnh khắc chủ quan này để phản công. Xem đến đây, có thể thấy Lạc Ly đã chuẩn bị tung ra đòn kết liễu và chiêu thức này không gì khác ngoài Lạc Thần kiếm quyết. Bóng hư ảnh khổng lồ hiện lên phía sau cô chính là tiên tổ Lạc Thần. Tương truyền vào thời thượng cổ, tộc Lạc Thần có một nữ tử tên là Lạc Thần, người được mệnh danh là đệ nhất mỹ nhân của đại thiên thế giới. Sức mạnh của bà khi ấy đã đạt tới cảnh giới thánh phẩm thiên chí tôn hậu kỳ. Trong đại chiến chống lại tà tộc xâm lược, một mình Lạc Thần đã đơn độc đẩy lùi hai vị thiên ma đế xếp thứ 8 và thứ 9. Kết cục của trận chiến kinh hoàng đó là Lạc Thần ngã xuống, nhưng hai vị thiên ma đế kia cũng kẻ bỏ mạng, người bị thương nặng. Sau khi tử trận, thân xác Lạc Thần hóa thành một dòng sông rộng lớn bao la, lấy tên là Lạc Hà. Trong dòng Lạc Hà không chỉ ẩn chứa truyền thừa đỉnh cao của Lạc Thần mà còn lưu giữ Lạc Thần Pháp Thân, đại pháp thân xếp hạng thứ 11 trên Chí Tôn Pháp Thân bảng. Lạc Ly ngày nay chính là hậu duệ duy nhất kế thừa truyền thừa tối cao này. Bởi vậy, một chiêu này xuất ra, nó đã ngay lập tức đánh trọng thương Hoàng Long Chí Tôn. Thế nhưng, cũng vì vậy mà nó đã vô tình kích phát chiến ý của đối thủ. Trong cơn thịnh nộ, Hoàng Long Chí Tôn đã tung ra toàn lực phản kích. Lâm vào thế tiến thoái lưỡng nan, Mục Trần buộc phải đánh thức Cửu U đang chìm trong giấc ngủ sâu quát: "Cửu U, trợ chiến cho ta!" Tuy nhiên không biết rằng Cửu U có thức tỉnh hay không nữa, bởi vì theo nguyên tắc chuyện, người đến dọn dẹp chiến trường lúc này là mẹ của Mục Trần. Hư ảnh của mẹ Mục Trần mạnh hơn Cửu U rất nhiều và sức hút của bà đối với người hâm mộ cũng ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Chưa kể, việc tự ý thức tỉnh Cửu U lúc này rất dễ khiến quá trình tiến hóa của cô bị gián đoạn, phá hỏng tiến hóa là chuyện nhỏ, nhưng bị linh hồn phản phệ mới là đại họa. Nói về mẹ của Mục Trần, bà chính là Thanh Diễn Tịnh, thành nữ thanh mạch của phù đồ cổ tộc, ái nữ của cựu tộc trưởng, một thánh phẩm linh trận đại tông sư, cường giả đứng trên đỉnh phong thánh phẩm thiên chí tôn. Bởi vậy, chi tiết này vẫn còn là dấu hỏi lớn. Cùng lúc đó, cuộc chiến giữa những người khác trong học viện đã trở nên vô cùng gay cấn. Qua trailer, chúng ta có thể thấy Lâm Tranh, Cổ Thiên Viêm và Chu Thanh Sơn đều đã trọng thương đến mức cận kề cửa tử. Tô Huyên cũng cạn kiệt linh lực, rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Thẩm Thương Sinh và Lý Huyền Thông dù có đốt cháy cả sinh mệnh cũng không cách nào chống lại được những cường giả chí tôn bên phía địch. Còn ba vị trưởng lão, họ cũng đã cạn kiệt sức lực mà buông lời yếu ớt vang vọng nói: bài học này không phải để dạy các ngươi cách chiến thắng, mà là dạy các ngươi phải bảo vệ như thế nào. Mặt trời rực rỡ, lấy chiếu rọi thế gian làm trách nhiệm, bình minh ló dạng, phải chuyển mình vươn lên đúng kỳ hạn. Nói rồi, ba vị thiên tịch trưởng lão cũng dốc toàn lực cho trận chiến sinh tử, chấp nhận thiêu dụi sinh mệnh để đổi lấy đòn đánh tối thượng. Cực kỳ đáng tiếc, trong trận chiến này, ba vị trưởng lão chắc chắn sẽ hy sinh, bởi vì dù Thanh Diễn Tịnh có kịp thời ứng cứu đi nữa thì cũng không thể đảo ngược được quá trình tổn hao sinh mệnh này. Còn về kẻ trúng đòn, viện trưởng Thái Đỉnh Linh Viện, Phí Thanh Tùng, hắn là một tứ phẩm chí tôn, lại sở hữu Ngọc Đỉnh Pháp Thân, loại pháp thân thiên về phòng ngự hệ đỉnh. Dự kiến đòn đánh của ba vị trưởng lão cũng chỉ có thể khiến hắn trọng thương, chứ chưa thể kết liễu hoàn toàn. Tuy nhiên, trận chiến này chưa kết thúc ngay trong tập 76, liệu rằng tập 77 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!